Bắt nguồn từ Hindu giáo ở Ấn Độ có một biểu tượng ma thuật huyền bí, phức tạp, khó hiểu nhưng lại có một sức ảnh hưởng cực kỳ lớn trong Phật giáo Mật tông ở Tây Tạng cũng như văn hóa Đông Nam Á. Mình là Thùy Dương và hôm nay mình và Sang sẽ cùng các bạn tìm hiểu về biểu tượng Mandala nhé. Từ mandala trong tiếng Sanskrit có nghĩa là vòng tròn, nhưng đây không phải là một biểu tượng đơn nhất mà là một tổng hợp hình học của nhiều biểu tượng khác nhau. Trong các tôn giáo có nguồn gốc từ Ấn Độ như Hindu giáo và Phật giáo, mandala được sử dụng như một tấm bản đồ thể hiện đại vũ trụ của các vị thần cũng như tiểu vũ trụ bên trong tâm trí của con người. Nó chỉ dẫn con người bước vào một hành trình tâm linh, bắt đầu từ các vòng tròn đồng tâm bên ngoài, từ từ tiến vào phần lõi trung tâm của bản đồ, là phần quan trọng nhất của một mandala, thường được ngự bởi một vị thần hay vị Phật. Nhìn vào vị trí trung tâm này mà người ta sẽ phân biệt được đây là loại mandala nào. Trong Hindu giáo, một mandala bao gồm một hình vuông với 4 cánh cổng, bên trong là một vòng tròn và một trung tâm. Đây chính là cung điện thiêng liêng của một vị thần cụ thể. Đây cũng là hình ảnh thu nhỏ của toàn bộ vũ trụ, với đỉnh núi Meru là nơi cư ngụ của các vị thần, nằm ở vị trí trung tâm, còn xung quanh là các lục địa, đại dương và rừng núi. Mandala có vai trò đặc biệt quan trọng trong Phật giáo Mật tông ở Tây Tạng. Người Tây Tạng bắt đầu biết đến Mandala khi họ du nhập nghệ thuật và văn hóa Phật giáo vào khoảng thế kỷ thứ 7. Mandala vừa là hình ảnh của một tịnh độ, tức cõi linh thiêng của chư Phật, vừa là hình ảnh bên trong tâm trí của một người đạt đến cảnh giới giác ngộ. Mô hình mandala cơ bản trước hết gồm 4 vòng tròn đồng tâm bên ngoài, có nhiệm vụ bảo vệ và tách biệt cõi thiên mandala với tâm trí phàm tục, bao gồm vòng lửa thanh tẩy của trí tuệ, vòng kim cương chùy vajra thể hiện sức mạnh không thể bị phá hủy của lòng từ bi, vòng 8 ngôi mộ tượng trưng cho 8 trạng thái ý thức của thân xác tạm bợ mà con người phải buông bỏ để tu tập. Cuối cùng là vòng hoa sen tượng trưng cho sự giác ngộ cuối cùng. Bên trong những vòng tròn này là một cung điện hình vuông có 4 cánh cổng, chính là cung điện Mandala. Mỗi cánh cổng đều có một vị thần canh giữ, tượng trưng cho những cấp bậc thủ pháp mà con người phải vượt qua, cho tới khi vào tới trung tâm và đạt tới trạng thái giác ngộ như Đức Phật. Trung tâm này thường có hình tượng một vị thần, vị Phật hoặc một hoa sen 8 cánh, và vị ngự ở trung tâm này sẽ quyết định quyền năng của chính mandala đó. Mỗi biểu tượng và hình học trong mandala đều có những ý nghĩa riêng và mỗi màu sắc cũng vậy. Mỗi màu sắc trong cung điện mandala đại diện cho một vị Phật trong ngũ trí Như Lai, tức là 5 vị Phật tối cao của Phật giáo Tây Tạng, có thể chuyển hóa 5 loại tội lỗi của con người thành 5 loại trí huệ, gồm màu trắng là Phật Đại Nhật Như Lai ở trung tâm, chuyển hóa sự vô minh thành pháp giới thể tính trí, trí huệ siêu việt về pháp giới. Màu xanh dương là Phật Bất Động hay Phật A Xúc ở phương Đông, chuyển hóa lòng sân giận thành đại viên kính trí, giúp con người nhìn vạn vật với một tâm thức vô ngã. Màu vàng là Phật Bảo Sinh ở cổng phương Nam, chuyển hóa lòng kiêu ngạo, tham lam trở thành bình đẳng tính trí, trí huệ về sự bình đẳng giữa con người và chúng sinh. Màu đỏ là Phật A-di-đà ở cổng phương Tây, chuyển hóa lòng tham dục thành diệu quan sát trí, trí huệ về sự quan sát siêu việt, thấu suốt mọi thứ. Màu xanh lá là Phật Bất Không thành tựu ở cổng phương Bắc, chuyển hóa lòng ganh ghét thành sở tác trí, giúp con người hoàn thành tất cả mọi việc mà không tạo thành nghiệp. Như vậy, trong tôn giáo, mandala có chức năng là để tập trung năng lượng tinh thần của người tu tập, giúp họ tạo ra một không gian thiêng liêng bên trong tâm trí cho việc thiền định và đạt tới trạng thái giác ngộ. Vì vậy mà hình mandala ngày nay còn được ứng dụng trong nghệ thuật trang trí, giúp con người có được cảm giác thư thái, thoải mái và tràn đầy năng lượng tích cực. Dưới góc nhìn tâm lý học phương Tây, nhà phân tâm học người Thụy Sĩ Carl Jung đã gọi tên các mô típ hình tròn được con người vô thức vẽ ra là mandala.
Và đây chính là biểu hiện của sự phát triển hoàn thiện về nhân cách khi ý thức và vô thức của con người được hợp nhất. Điều này giải thích vì sao mà những người tu hành khi nhìn vào Mandala có thể chạm đến một tầng sâu của vô thức và trải nghiệm được một cảm giác thần bí như đang được hợp nhất với vũ trụ. Hành trình tâm linh của Mandala cũng đã được sử dụng làm hình mẫu để thiết kế nên những công trình tôn giáo nổi tiếng tại Đông Nam Á như đền Angkor Wat tại Campuchia hay đền Borobudur, ngôi đền Phật giáo lớn nhất thế giới tại Indonesia. Mandala trong Phật giáo Mật Tông ở Tây Tạng còn có thể được dùng cho việc cúng dường, tượng trưng cho việc cúng dâng toàn bộ vũ trụ cho chư Phật để nhận lại những lời giảng huấn, các lời nguyện hay các năng lực tinh thần. Mandala dạng này được trang hoàng như một chiếc vương miện, được đặt các hạt lúa hay đá quý bên trên. Mandala còn được phát triển thành nghệ thuật tranh cát được người tu hành nhìn vào khi thực hành thiền định. Và để thể hiện đặc tính vô thường, sau nhiều ngày hoặc nhiều tuần hoàn thành xong bức tranh, cát sẽ được đổ xuống một dòng sông hay biển để lan truyền phước lành của Mandala cho mọi chúng sinh. Trong lịch sử, khái niệm hệ thống Mandala còn được sử dụng để chỉ mô hình của một số vương quốc Đông Nam Á cổ xưa chịu ảnh hưởng của văn hóa Ấn Độ. Đây là mô hình mà có một nhà nước lớn ở trung tâm, nhưng quyền lực lại bị phân tán nhiều ở những nước nhỏ chư hầu ở xung quanh, tạo thành hệ thống các vòng tròn tiểu quốc gọi là các Mandala. Một số hệ thống Mandala ở Đông Nam Á là Vương quốc Lan San ở Lào, Bagan ở Myanmar, Ayutthaya ở Thái Lan, Khmer ở Campuchia, Majapahit ở Indonesia và Chamba ở Việt Nam. Nhắc đến Việt Nam thì tiểu quốc Amaravati trong Vương quốc Chamba khi xưa thuộc tỉnh Quảng Nam ngày nay là được xây dựng dựa trên vũ trụ quan Mandala của Hindu giáo với 5 yếu tố phong thủy bao gồm: thứ nhất, núi Thiên tượng trưng cho thần Shiva, chính là đỉnh núi răng mèo. Thứ hai, sông Thiên tượng trưng cho nữ thần Ganga, vợ của Shiva, chính là sông Thu Bồn. Thứ ba, cửa biển Thiên, trung tâm thương mại hàng hải, chính là biển Cửa Đại ở Hội An. Thứ tư, thành phố Thiên, nơi cư ngụ của vua và hoàng tộc, trung tâm vương quyền, chính là thành sư tử Simhabura tại Trà Kiệu. Và cuối cùng là đất Thiên, trung tâm thần quyền thờ các vị thần linh và tổ tiên, chính là Thánh địa Mỹ Sơn, một di sản thế giới của UNESCO tại Việt Nam. Như vậy có nghĩa là biểu tượng Mandala là một biểu đồ vừa thể hiện một vũ trụ lớn với trung tâm là nơi cư ngụ linh thiêng của các vị thần Phật, vừa thể hiện một vũ trụ nhỏ bên trong tâm trí con người, giúp tập trung năng lượng tinh thần trong những hành trình thiền định, tu tập của mỗi chúng ta. Mình hy vọng bạn đã hiểu thêm một chút về thế giới tâm linh của huyền thoại, ma thuật và tôn giáo trong cuộc sống thường nhật của chúng ta. Hãy cho tụi mình biết bạn muốn tìm hiểu về biểu tượng ma thuật nào tiếp theo dưới phần comment và hãy tiếp tục ủng hộ tụi mình bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Thùy Dương. Mình là Sang. Rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.